Anh chàng này làm sao ngờ được. Sếp của anh ấy bảo anh ấy đi chiếm lấy một đôi. Hóa ra là thật. Giờ đây sếp không chỉ giúp anh ấy nộp hết giấy tờ cần thiết để kết hôn, mà còn chọn luôn ngày cưới cho anh ấy. Tối hôm đó, Lâm Ngọc Giao đang chuẩn bị rửa mặt, thì cửa phòng đột nhiên bị gõ. Cô ấy tưởng là Phù Hoài Nghĩa, nhưng mở cửa ra xem, hóa ra lại là Lục Giang Đình. Ngọc Giao, Lục Giang Đình đứng ngoài cửa, mắt đầy những tia máu đỏ. Anh em là phải xin lỗi em rồi. Có lẽ anh phải kết hôn với Phương Cầm mất thôi. Ồ, đó là chuyện vui lớn mà. Xem ra Lục Giang Đình vì tiền đồ mà đưa ra lựa chọn rồi. Chúc mừng nhé, bao giờ tổ chức tiệc cưới vậy? Em không buồn chút nào sao? Sao em phải buồn chứ? Anh lại quên rồi à? Ngày anh mang của hồi môn của em đưa cho Phương Cầm, em và bố mẹ đã đến nhà anh hủy hôn rồi đấy. Cả làng đều có thể làm chứng. Lục Giang Đình nghe cô ấy nói, mắt càng đỏ hơn. Ngọc Giao, sau khi cưới, anh không thể thường xuyên đến gặp em được nữa. Sao vậy? Anh còn nghĩ mình nên gặp em thường xuyên à? Đến giờ em vẫn không tin nổi. Tình cảm 3 năm của chúng ta lại vì số tiền đó mà ra nông nỗi này. Anh yêu em mà. Anh đã giải thích với em rồi, mà em vẫn kiên quyết chia tay. Em nói anh nghe, có phải ai đó nói gì với em không? Không có, anh đã chọn Phương Cầm thay vì em. Nên em tin rằng sau này, bất kỳ quyết định nào, anh vẫn sẽ ưu tiên chăm sóc mẹ con họ trước. Em không muốn sống một cuộc đời bị lựa chọn như vậy. Em mong muốn trong hôn nhân, người kia phải vô điều kiện chọn em. Lục Giang Đình nghe xong, hiểu ra, khó chịu gật đầu một cái. Em nói đúng. Những điều em nói, nếu tự hỏi lòng, anh em là khó mà làm được. Vì anh thật sự không thể bỏ mặc con của Kiến Quân được. Dù anh có thể giữ khoảng cách với Phương Cầm, nhưng không thể không quan tâm Thần Thần. Vậy nên, Ngọc Giao, chúng ta đành lỡ nhau rồi. Lâm Ngọc Giao nhìn vẻ mặt đầy kỳ vọng của anh ta, thật sự cạn lời. Mai anh về quê đúng không? Ừ, Tết năm nay anh xin tăng ca. Nhờ em báo bình an với bố mẹ anh được không? Được chứ, không chỉ báo bình an cho bố mẹ anh còn định nói với bố mẹ anh và cả làng, tin vui là em sắp cưới Phương Cầm đây mà. Nói xong, Lâm Ngọc Giao đóng sập cửa, dọn dẹp xong rồi lên giường ngủ. Nhưng Lục Giang Đình không đi. Anh ta quyết định ở cửa nhà Lâm Ngọc Giao cả đêm. Anh ta muốn dùng cách của mình để ở bên Ngọc Giao lần cuối. Anh ta ngồi dưới đất, nhắm mắt, mơ màng ngủ thiếp đi. Đang mơ màng, đột nhiên bị ai đó bịt miệng lôi dậy. Lục Giang Đình hoảng hốt mở mắt, nhìn hai người một trái một phải. Chỉ trong chốc lát, anh ta bị Phù Hoài Nghĩa và Lâm Đình kéo vào căn nhà dưới lầu. Hai người hợp sức trói anh ta lại, rồi nhét một miếng dĩa rách vào miệng anh ta. Lục Giang Đình tức giận nhìn chằm chằm họ, miệng cứ hừ không ngừng. Đồ khốn, dám bắt nạt chị tao thế này, tao muốn đập mày từ lâu rồi. Lâm Đình, em đi ngủ trước đi. Tao còn chưa đánh nó mà. Không cần em ra tay. Đi ngủ đi. Lâm Đình bĩu môi, bực bội trở về phòng. Tao đã cảnh cáo mày rồi đúng không? Không được quấy rầy cô ấy nữa. Anh em bao năm, tao không muốn dùng thủ đoạn với mày. Sao mày không chịu nhớ vậy? Lục Giang Đình trừng mắt đỏ ngầu, miệng cứ hử liên tục. Phù Hoài Nghĩa giật miếng dĩa trong miệng anh ta ra. Mày là đồ tiểu nhân hèn hạ. Tao coi mày là anh em, vậy mà mày dám đào góc tường của tao. Đừng quên, hồi đó mày đến nhà tao uống rượu, tao với Ngọc Giao đã đính ước rồi. Giờ mày cướp mất vợ tao. Vợ mày là ai? Phương Cầm à, yên tâm đi. Phương Cầm vẫn an toàn lắm, chẳng ai đi cướp cô ta đâu. Mày, được lắm. Tao sẽ tố cáo hành xử xấu xa của mày lên trên. Mày chờ bị phạt đi. Được, tao đợi. Cùng lắm tao giải ngũ, không làm nữa. Bố mẹ tao còn mừng ấy chứ. Nhưng mà, trước khi đi, tao cũng phải kéo mày xuống nước. Mày mà nghỉ thì thảm lắm. Chỉ còn cách về thừa kế một mẫu 3 sao đất của bố mẹ mày thôi. Lục Giang Đình tức đến phát điên, tiếp tục chửi rủa anh ta. Nhưng chưa chửi được mấy câu thì im bặt, vì miệng lại bị nhét xỉa.
Lục Giang Đình cứ thế bị trói trên sofa cả đêm. Sáng hôm sau, trời chưa sáng, hai người đã dậy. Vì Lâm Ngọc Giao và Lâm Đình phải bắt chuyến tàu sớm. Lục Giang Đình trên sofa cứ không ngừng. Thời gian đã gấp, mà anh ta còn quấy rối. Tức quá, Lâm Đình quăng cái khăn lau chân tối qua vào mặt anh ta. Kêu, bận chết đi được còn phải đối phó với mày. Im mồm đi. Lục Giang Đình cuối cùng cũng im, nhưng bị mùi hôi làm lườm trắng mắt. Đây là xã hội pháp trị. Yên tâm, tao không làm gì mày đâu. Mày ngủ thêm chút đi. Tao đi tiễn họ ra ga tàu trước. Về sẽ thả mày. Anh đi đây, đã đặt vé khứ hồi rồi. Nhớ gọi điện cho anh nhé. Đến nơi cũng gọi báo bình an cho anh. Được thôi, để anh thay em hỏi thăm chủ thím. Anh cả cưới. Để anh chúc mừng anh cả và chị dâu. Chẳng phải chúng ta thân lắm sao? Anh cả tao cưới. Mày chúc cái gì mà chúc? Phu Hoài Nghĩa mặt tối sầm. Lâm Đình lập tức ngậm miệng. Bên này, nhà họ Phù nhìn lá thư trên bàn. Phù Tân Vĩ và vợ lúng túng. Lá thư này, đưa cô ấy hay không đây? Hay là mở ra xem trước đi, để kiểm tra giúp cô ấy. Như vậy không hay lắm đâu. Tiểu Di lớn thế rồi, sao mình lại đi xem trộm thư của cô ấy được? Đúng lúc đó, Phù Lạc Di từ trên lầu đi xuống. Mở ra đi, cùng xem nào. Hai người đồng loạt ngẩng đầu, nhìn Phù Lạc Di đang bước xuống cầu thang. Tiểu Di, sao cô xuống đây? Tôi nghe hết rồi, nãy giờ đứng ở cầu thang nghe. Vậy nếu cô đã nghe, cô thấy chuyện này giải quyết thế nào? Tôi thấy họ lạ lắm, khác hẳn với những người tôi từng tiếp xúc trước đây. Hai người họ lạ thật, muốn lừa cô. Họ chắc chắn phải ngụy trang một chút. Đừng nói là cô, tôi với mẹ cô cũng bị họ lừa mà. Đúng vậy, cô đừng tự trách mình quá. Như lần trước mẹ nói với cô, đời cô quá suôn sẻ, thay vào đó lại không phải chuyện tốt. Giờ ăn một cú lừa lớn, mà vẫn trong tầm kiểm soát của tôi và bố cô. Đó mới là chuyện tốt. Ly hôn đi, đừng đợi tôi hết tháng ở cữ nữa. Giờ ly luôn. Hai người nhìn nhau, ánh mắt rơi xuống người cô ấy, rồi lại nhìn lá thư trên bàn. Cô không xem thư rồi quyết định sao? Không quan trọng nữa. Hắn viết gì cũng không còn quan trọng. Cuộc hôn nhân này phải chấm dứt. Nói xong, Phù Lạc Di cầm lá thư trên bàn, không do dự xé làm đôi. Bố, con sẽ viết thỏa thuận ly hôn. May bố mang đến trại giam cho Phan Hồng nhé. Hôm sau, Phù Tân Vĩ thả Phan Hồng ra và nói chuyện ly hôn với anh ta. Anh cả tôi đã đến tìm cô rồi à? Trong thư của Phan Hồng thực ra cũng có ý đó. Anh ta viết rằng biết mình sai quá lớn, không cầu xin được sự tha thứ của cô ấy. Nếu cô ấy muốn ly hôn, anh ấy đồng ý. Anh ấy không biết Phù Lạc Di chẳng hề xem thư. Nhưng còn chuyện đặt tên cho con thì sao? Phụ thuộc vào ý cô ấy, gọi là Thư Nhiên, Vân Quyền Vân Thư. Nụ cười rạng rỡ, thật hay. Tên đẹp lắm, bố. Cảm ơn bố nhé. Cảm ơn vì vẫn chịu nói cho con biết tên của con gái. Là con có lỗi với cô ấy. Thôi đừng nói nhiều nữa. Chiều nay đến cục dân chính làm thủ tục ly hôn. Bố cũng không truy cứu gì còn nữa. Vâng, bố. Sau khi con ra ngoài, bố đừng nói chuyện này với mẹ con và cả anh cả họ nhé. Yên tâm đi. Ly hôn xong, quan hệ giữa hai nhà chúng ta cũng chấm dứt. Chiều đó, Phan Hồng đến sớm, đứng đợi trước cửa cục dân chính. Chờ Phù Lạc Di, chẳng bao lâu, một chiếc xe chạy đến. Phù Lạc Di bước xuống xe. Đây là lần đầu tiên họ gặp lại. Kể từ ngày chia tay ở phòng sinh, rõ ràng thời gian chẳng bao lâu, nhưng lại như cách cả một đời. Những ngày qua, Phan Hồng ở trong trại giam cứ nghĩ đi nghĩ lại. Ban đầu, anh ấy cũng từng muốn xin lỗi cả nhà cô ấy tử tế. Thậm chí quỳ trước mặt Phù Lạc Di dập đầu cũng được. Chỉ cần xin được cô ấy tha thứ. Nhưng sau đó, anh ấy lại nghĩ, một kẻ tệ hại như anh ấy vốn không xứng với cô ấy, cũng không đáng được tha thứ. Phan Hồng có ngàn lời muốn nói trong bụng, im lặng nói với cô ấy, nhưng miệng chẳng thốt ra được chữ nào. Mãi đến khi hai tờ giấy ly hôn cầm trên tay, anh ấy mới lấy hết can đảm gọi cô ấy một tiếng, Tiểu Di. Anh xin lỗi em. Ra khỏi đó, Lạc Di liếc nhìn anh ấy một cái, cầm giấy ly hôn, xoay người bước đi, không dành cho anh ấy thêm một ánh nhìn, cũng chẳng hề quay đầu lại.